Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Vậy là sau hơn một tháng ăn ngủ nghỉ cùng với World Cup 2022 được tổ chức tại Qatar, thì cuối cùng chúng ta cũng đã nhìn thấy được Tân Vương đăng quang chức vô địch. Xin chúc mừng Lionel Messi cùng toàn thể đội tuyển Argentina. Các bạn thật xứng đáng để giơ cao chiếc cúp vàng danh giá này. Đối với tôi là một cổ động viên trung lập thì quả thật trận chung kết giữa Argentina với Pháp vào ngày hôm qua là một trong những trận chung kết World Cup hay nhất mọi thời đại mà tôi đã từng được xem. Vương vị cuối cùng cũng đã gọi tên Messi. Chúc mừng anh xứng đáng đi vào ngôi đền của những huyền thoại. Không biết các bạn cảm thấy thế nào, một phương Tây tập thể chê trách Qatar ra sao, nhưng quả thật, nước chủ nhà Qatar đã tổ chức một kỳ World Cup 2022 đầy viên mãn. Chúng quá đẹp, quá hoàn hảo, sang trọng nhưng cũng đầy danh giá. Nó hoàn hảo bởi vì trận chung kết ngày hôm qua đã không có những điểm sạn, hay nói đúng hơn là FIFA đã biết quay đầu. Họ hiểu một điều rằng bóng đá thì không nên liên quan tới chính trị, mà đã liên quan tới chính trị rồi thì đừng mong có thể kiếm được nhiều tiền tại nơi đây. Vậy nên, ngay từ đầu giải đấu, chúng ta còn thấy được nhiều lùm xùm liên quan tới các vấn đề nhân quyền mà một phương Tây tập thể muốn ban phát dân chủ cho Qatar. Nhưng càng vào sâu trong giải đấu, các vấn đề này dần dần đã bị chính FIFA thẳng tay gạt bỏ. Đỉnh điểm của nó chính là trận chung kết ngày hôm qua, khi mà FIFA đã thẳng thừng loại bỏ ngay video phát biểu trước trận đấu của Tổng thống online Volodymyr Zelensky. Người mà trong bất kỳ một hội nghị hay diễn đàn nào lớn trên quốc tế cũng đều phải nói dăm ba câu trước khi sự kiện được diễn ra. Nhưng không, lần này thì FIFA đã thẳng thừng từ chối. Lý do được họ đưa ra rằng vì bài phát biểu này nó quá chính trị. Vậy bài phát biểu này có gì mà nó quá chính trị? Hôm nay chúng ta cùng mổ xẻ video tuyên truyền của nhà chính trị gia online này nhé. Trên tờ Daily Mail của Vương quốc Anh đã nhận định rằng Tổng thống Volodymyr Zelensky được cho là đã yêu cầu FIFA phát thông điệp video hòa bình của mình vào lúc mở màn của trận chung kết giữa Pháp và Argentina ngày hôm qua trên toàn thể thế giới. Tuy nhiên, trước viễn cảnh bị FIFA từ chối, thì ngay lập tức Bộ Ngoại giao của Ukraine đã phát thông điệp này trên mạng xã hội của mình. Họ công bố những điều mà Tổng thống Zelensky nói, tôi xin phép được tạm dịch như sau. Xin được phép gửi lời chào nồng nhiệt từ Ukraine tới tất cả những người hâm mộ bóng đá, cuộc sống và hòa bình. Tôi xin chúc mừng cả hành tinh về trận chung kết World Cup. Hôm nay, chúng ta sẽ chứng kiến một chiến thắng chung, một sự kiện tôn vinh tinh thần của con người. World Cup này đã chứng minh thời gian, và thời gian để đạt được của các quốc gia và các quốc tịch khác nhau có thể quyết định xem ai là người mạnh nhất trong một lối chơi công bằng. Nhưng nó không phải là chơi với lửa trên sân xanh và cũng không phải là trên chiến trường đỏ. Đây là ước mơ của biết bao người khi các cầu thủ thi đấu khiến ai cũng được hưởng bình an. Mọi người cha đều muốn đứa con trai của mình đến xem một trận đấu bóng đá trên khắp thế giới, và mọi người mẹ đều muốn con trai của mình trở về nhà sau chiến tranh. Trong mọi hoàn cảnh, Ukraine luôn cố gắng vì hòa bình hơn bất cứ điều gì khác. Chúng tôi chính thức đề nghị hòa bình cho thế giới. Chúng tôi đề nghị điều đó bởi vì không có nhà vô địch trong chiến tranh, cũng không thể có hỏa. Tôi công bố sáng kiến tổ chức hội nghị thượng đỉnh chính thức về hòa bình trên toàn cầu vào mùa đông của năm nay. Hội nghị thượng đỉnh này là để đoàn kết tất cả các quốc gia trên thế giới vì sự nghiệp hòa bình trên toàn cầu. Các sân vận động và khán đài trở nên trống rỗng sau chiến đấu và sau chiến tranh. Các thành phố chỉ còn lại sự hoang tàn. Đó là lý do tại sao chiến tranh phải thất bại và hòa bình sẽ trở thành nhà vô địch như hiện nay ở Qatar. Đây là World Cup, không phải là thế giới của chiến tranh. Chúng ta có thể làm được. Xin hãy ủng hộ Ukraine trong nỗ lực khôi phục hòa bình của chúng tôi. Tham gia hội nghị thượng đỉnh chính thức về hòa bình toàn cầu và trở thành nhà vô địch của hòa bình. Hãy cùng nhau chứng kiến trận chung kết và kết thúc chiến tranh. Slava Ukraini, vinh quang cho Ukraine và chúc mừng ngày chiến thắng của Qatar. Không hiểu có phải là do tiếng Anh của tôi kém hay không, mà tôi thấy rằng những lời phát biểu của ông ấy khá là tối nghĩa, hay nói chính xác hơn là những câu nói của ông ấy có lồng vào hàm ý chính trị, khiến cho nhiều chỗ chúng ta cảm thấy rằng ông ấy không phải là nói về bóng đá, mà ông ấy đang nói về chiến tranh. Ông ấy đang cố gắng lách luật của FIFA, làm cho bài phát biểu của mình ít mang tính chính trị nhất. Nhưng FIFA đã tuyết còi. Họ nói rằng không, bởi vì rõ ràng là chỉ cần với cái tên Zelensky phát biểu thôi, nó đã đầy đủ mang yếu tố chính trị rồi, cần gì phải biết ông ấy nói gì nữa đây. Thông điệp đã không được phát đi, nó cũng dẫn đến phản ứng vô cùng tức giận từ phía Ukraine. Họ hậm hực đăng trên Twitter với nội dung như sau: dù 2 tháng hôm nay thì FIFA cũng vẫn sẽ là người thua cuộc. Người Việt Nam chúng ta thì đã quá hiểu Tổng thống online Zelensky là một người như thế nào, có tính cách ra sao, chúng ta có ủng hộ hay không. Vậy để xem nào, những công dân của Vương quốc Anh, một quốc gia vô cùng ủng hộ Ukraine trong một cuộc chiến để bọn họ chống lại người Nga, thì những công dân của bọn họ có suy nghĩ như thế nào sau bài phát biểu của Tổng thống Zelensky bị FIFA từ chối? Một tài khoản tên là Petrovic vào bình luận: hãy biến đi và giữ chính trị bẩn thỉu của ông ra khỏi bóng đá. Nếu ông thật sự muốn hòa bình thì hãy bắt đầu đàm phán, thay vì cố kéo phần còn lại của thế giới vào một mớ hỗn độn với ông ta. Một tài khoản tên là Just Posting tới từ Hoa Kỳ ngay lập tức vào phản hồi, chắc lại muốn xin thêm tiền. Sau khi vợ của Zelensky đi mua sắm ở Paris với số tiền lên tới 40.000 đô la, thì chúng tôi đã biết rằng tất cả số tiền mà ông ta đã cầu xin thực sự nó đang được tiêu ở đâu. Và tất nhiên, chúng cũng đã được chuyển ngay vào túi của các quan chức chính trị của chúng ta.
Một tài khoản tên là Lakota Vương quốc Anh vào bình luận: một lời kêu gọi hòa bình, một tín hiệu hấp dẫn được đưa ra từ kẻ mà đang gây ra cuộc chiến tranh này, kẻ mà đang cố gắng đưa tất cả chúng ta vào một thế chiến thứ ba. Người đàn ông này yêu cầu NATO tham chiến và bắn tên lửa vào sâu trong lãnh thổ của nước Nga. Bạn có nhớ rằng cái mà được bọn họ gọi là tên lửa của Nga bay vào Ba Lan đã giết chết 2 nông dân của Ba Lan đang ngồi ăn trưa không? Zelensky đã kêu gọi một cuộc trả đũa lớn. Rất tiếc là tên lửa này hóa ra lại đến từ những người Ukraine. Rất nhiều các cuộc chiến đã bắt đầu với sự giả dối của người đàn ông này. FIFA đã làm rất tốt vì không cho video này được đăng. Một tài khoản khác tên là John Tom cũng tới từ Vương quốc Anh và khẳng định thêm một lần nữa, đó là vợ của Zelensky vừa tiêu 40.000 đô la trong một lần mua sắm ở Paris trong chuyến công du của cô ấy để đi xin viện trợ cho những người Ukraine. Ngay lập tức, một tài khoản tên là Hector vào trả lời bình luận của John Tom với một giọng đầy mỉa mai như sau: tôi chắc rằng cô ấy đang mua áo khoác cho những người Ukraine đang trong tình trạng lạnh cóng của mình. Một tài khoản khác tên là Lies cũng mỉa mai không kém. Có hẳn một video trên Twitter rằng bà ấy đã mua sắm một ít mì ống rồi để chúng trong chiếc túi Louis Vuitton của mình. Chà, xem ra toàn thể các công dân trên thế giới cũng không phải giả dạng ngây ngô. Có vẻ như là truyền thông tới từ phương Tây cố tình bưng bít những điều này, còn những công dân của bọn họ thì vẫn tỉnh táo chán. Càng đọc những lời bình luận cũng như hành động của vợ chồng Zelensky, tôi càng thấy giống như chế độ của Việt Nam Cộng Hòa trước đây, sử dụng tiền viện trợ tiêu vô tội vạ, để rồi cuối cùng phải đu càng sang chiếm đất Cali. Nhìn vào những lời trong bài phát biểu của Tổng thống Zelensky thì tôi có cảm tưởng rằng ngày ấy cũng sắp đến. Ông ấy yêu cầu tổ chức một hội nghị thượng đỉnh hòa bình trên toàn cầu trong mùa đông của năm nay. Điều này có một khả năng rằng tình hình trên chiến trường không khả quan như những gì mà truyền thông phương Tây công bố. Như các bạn đã biết, thì trong hàng tuần này, những người Nga đã sử dụng những tên lửa chính xác tầm xa liên tục tấn công vào các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng của Ukraine, khiến cho quốc gia này mất điện trên diện rộng. Zelensky và chính quyền của ông ấy thì luôn nói rằng bọn họ sẽ tu sửa và những hệ thống điện có thể trở về trong nay mai. Tuy nhiên, có một thực tế rằng nếu chúng ta nhìn Ukraine trên bản đồ vệ tinh, sẽ thấy rằng những điều ông ấy nói là hoàn toàn nói dối. Vào ngày hôm qua thì cơ quan vũ trụ của Hoa Kỳ là NASA đã công bố một hình ảnh chụp vệ tinh về trái đất đã cho thấy rằng lãnh thổ của Ukraine sau cuộc tấn công của những người Nga vào ngày 16 tháng 12 đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng ra sao. Bức ảnh chụp vào ngày 17 tháng 12 cho thấy Ukraine vẫn chìm trong bóng tối hoàn toàn. Có những điểm sáng rất nhỏ tượng trưng cho các thành phố và các cơ sở hạ tầng như điện, nước, sưởi của quốc gia này. Đồng thời, nếu chúng ta so sánh với hình ảnh được chụp từ tháng 11, có thể thấy rằng tháng 12, những vật thể có thể phát sáng trên lãnh thổ của Ukraine ít hơn rất nhiều. Điều này cũng chứng minh một thực tế rằng từ tháng 11 đến tháng 12, Ukraine bị thiệt hại ngày càng nghiêm trọng hơn chứ không hề có sự khởi sắc. Rõ ràng là Ukraine đang đứng trên bờ vực của thảm họa. Nó không chỉ đến từ suy luận của tôi, mà nó cũng trùng với suy luận của nhà kinh tế học Adam Toze đăng trên tạp chí Foreign Policy. Tác giả đánh giá rằng việc Tổng thống Volodymyr Zelensky yêu cầu những công dân tị nạn Ukraine không trở về nước từ Liên minh châu Âu đã chỉ ra hoàn cảnh khó khăn của nền kinh tế cũng như cơ sở hạ tầng quan trọng của quốc gia này. Ukraine đang đứng trên bờ vực của thảm họa. Tác giả của bài báo đã lưu ý rằng các cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga vào các cơ sở chiến lược ở Ukraine đã vô hiệu hóa khoảng 50% ngành năng lượng và làm trầm trọng thêm các vấn đề tài chính cũng như kinh tế của quốc gia này. Khi một quốc gia thực sự yêu cầu những công dân của mình ở lại nước ngoài vì không thể cung cấp cho họ các dịch vụ cơ sở hạ tầng cơ bản ở quê nhà, thì đây thực sự là một kiểu tuyên bố mang tính tổn vong. Tổn thất GDP được dự tính của Ukraine rơi vào khoảng 30 đến 35%. Theo các nhà phân tích cho thấy, chỉ có các khoản trợ cấp tới từ phương Tây mới có thể cứu được quốc gia này thoát khỏi tình trạng hỗn loạn. Nhưng điều này chỉ có thể giải quyết được một phần vấn đề của sự ổn định hệ thống tài chính. Ngay bây giờ, tình hình kinh tế ở Ukraine, tình hình xã hội của nó, đặc biệt là trong thời tiết lạnh giá này, đang ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn. Từ nhận định của rất nhiều chuyên gia cũng như những dữ liệu thực tế, thì chúng ta có thể nói gì đây? Có lẽ khổ nhất vẫn chính là những công dân của Ukraine. Đây là một chiến thắng mà phương Tây đã nói hay sao? Đó cũng chính là tiêu đề của bài viết trên tờ The American. Tờ báo này nói rằng Chủ tịch của Ủy ban Liên minh châu Âu là Ursula von der Leyen đã từng rất bất cẩn để tiết lộ chi phí tàn khốc trong cuộc chiến của Ukraine. Bà ấy ước tính rằng có hơn 20.000 thường dân và 100.000 quân nhân Ukraine đã thiệt mạng cho đến nay. Nhận xét này đã gây ra những sự phản ứng dữ dội. EU ngay lập tức sau đó đã phải xóa đi video này. Nhưng một câu hỏi được đặt ra rằng nếu ước tính của von der Leyen là đúng, thì con số đó gấp gần 10 lần số binh sĩ Ukraine thiệt mạng do chính quyền của Zelensky công bố. Nhận định của Chủ tịch Ủy ban Liên minh châu Âu đã cho thấy rằng ngay cả những người ủng hộ mạnh nhất của bọn họ trong cuộc chiến đẫm máu này cũng không thể che giấu một sự thật rằng Ukraine đang chuẩn bị thua cuộc. Các phương tiện truyền thông chính thống tới từ phương Tây luôn khăng khăng quảng cáo rằng Ukraine đang chiến thắng những người Nga, nhưng sự thật trên thực địa không phù hợp với câu chuyện và chính quyền cũng như giới truyền thông cho biết điều đó. Phe diều hâu chiến tranh biết rằng chính sách hoài nghi về Ukraine của họ đã không thành công trong việc đẩy Nga ra khỏi Ukraine. Đáng thương thay, những người dân Ukraine lại là những người đang phải gánh chịu cái giá quá đắt cho sự thất bại trong chính sách đối ngoại này. Đất nước của bọn họ đã bị hủy hoại vì quyền lợi cũng như sự xúi giục của đế quốc toàn cầu hóa là Mỹ. Chiến thắng của Ukraine là gì?
Đó là quốc gia này đã mất khoảng 20% lãnh thổ, ít nhất là 22% đất nông nghiệp của Ukraine nằm dưới sự kiểm soát của những người Nga. Cơ quan về người tị nạn của Liên Hợp Quốc đã báo cáo rằng gần 8 triệu người dân Ukraine đã phải di rời ra khỏi đất nước này, với 6 triệu người khác đã đăng ký là người tị nạn. Con số có khả năng còn tăng cao hơn nữa trong mùa đông của năm nay, do hậu quả của các cuộc tấn công tên lửa gần đây của những người Nga vào các hệ thống năng lượng của Ukraine. CNN đã báo cáo một tháng trước rằng có ít nhất 30% các nhà máy điện của Ukraine bị phá hủy. BBC thì báo cáo rằng 6 triệu người Ukraine không có điện, trong khi Euronews thì báo cáo rằng 2/3 thủ đô của Kiev không có điện, ước tính 80% thủ đô Kiev không có nước. Rất nhiều các bản tin tới từ phương Tây tuyên bố rằng Kiev đã sẵn sàng để tồn tại mà không cần điện, nước cũng như sưởi ấm. Tổ chức Y tế của Thế giới cảnh báo rằng hàng triệu sinh mạng đang bị đe dọa ở Ukraine trong mùa đông của năm nay. Tạp chí Forbes thì cũng báo cáo rằng gần một nửa Ukraine không có điện, trong khi Newsweek thì cũng báo cáo rằng gã khổng lồ năng lượng của Ukraine đang cạn kiệt các thiết bị để có thể khắc phục sự cố mất điện. Truyền thông của phương Tây còn có thể nói dối thế giới được bao lâu nữa đây? Bạn cần một câu chuyện thực tế ư? Thực tế là Ukraine đang gặp khó khăn trong việc chiếm bất kỳ phần lãnh thổ nào mà những người Nga đang tích cực bảo vệ. Chiến thắng mà một phương Tây tập thể gọi Ukraine khi chiếm được Kherson mới đây đã tan thành mây khói. Ukraine đang sơ tán khỏi Kherson do pháo kích của những người Nga. Bộ máy quân sự của Ukraine không thể duy trì quyền kiểm soát thành phố này, không còn nghi ngờ gì nữa. Chi phí cho cuộc chiến tranh đối với những người Nga đang hủy hoại tất cả. Một phương Tây đã tính toán sai và đã phạm sai lầm trong toàn bộ kịch bản này. Những câu chuyện mà bọn họ kể cho những công dân của mình không trung thực hoặc thiếu chính xác. Ukraine được lợi gì khi mất đi hàng chục nghìn sinh mạng và một phần lớn lãnh thổ của quốc gia? Nhiều người Ukraine đã mất đi người thân và phải đối mặt với một mùa đông khắc nghiệt chỉ vì lợi ích của những người như là Ursula von der Leyen, Joe Biden, Zelensky cùng những người đứng sau điều khiển bọn họ. Đã đến lúc các nhà lãnh đạo của phương Tây đối mặt với một sự thật và theo đuổi một cuộc đàm phán để cứu cho những người dân Ukraine khỏi một thảm kịch của tương lai. Toàn bộ video đều là những lời nhận xét tới từ truyền thông phương Tây. Tôi còn có thể nói được gì nữa đây? Vương vị cuối cùng cho chiến thắng tại World Cup đã gọi tên Messi, nhưng vương vị cho cuộc chiến tranh này chắc chắn sẽ không gọi tên Zelensky. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì bye bye.